đêm xuống là lúc con người ta đối diện rõ nhất với chính mình. Không còn tiếng ồn của cuộc sống, không còn những bộn bề chen chúc trong từng suy nghĩ, chỉ còn lại sự tĩnh lặng và những cảm xúc tưởng chừng đã ngủ yên từ rất lâu. Với nhiều người phụ nữ ở tuổi 60, chính những khoảnh khắc như vậy lại là lúc họ nhận ra một điều mà họ chưa từng dám thừa nhận. Họ không hề hết khao khát, chỉ là đã quá lâu không còn ai hiểu. Người ta vẫn hay mặc định rằng phụ nữ càng lớn tuổi thì nhu cầu gần gũi càng giảm đi, rằng họ chỉ cần sự bình yên, chỉ cần những buổi chiều chậm rãi bên con cháu, chỉ cần một cuộc sống nhẹ nhàng không sóng gió. Nhưng sự thật lại không đơn giản như vậy, bởi vì nhu cầu của con người không chỉ nằm ở cơ thể, mà nằm ở cảm xúc, ở sự kết nối, ở cảm giác được yêu thương và được cần đến. Và chính những thứ đó lại không hề biến mất theo tuổi tác. Thậm chí, khi bước vào tuổi 60, khi con cái đã trưởng thành, khi trách nhiệm dần nhẹ đi, người phụ nữ lại có nhiều thời gian hơn để lắng nghe chính mình. Và cũng chính lúc đó, họ mới nhận ra rằng có những khoảng trống trong lòng mình đã tồn tại từ rất lâu mà chưa từng được lấp đầy. Họ có thể sống cùng một người đàn ông suốt hàng chục năm, nhưng lại chưa từng thực sự được hiểu. Họ có thể nằm cạnh một người mỗi đêm, nhưng lại cảm thấy xa cách hơn bao giờ hết. Và chính sự thiếu kết nối ấy khiến những khao khát bị dồn nén trở nên mạnh mẽ hơn theo thời gian. Phụ nữ ở tuổi 60 không còn tìm kiếm sự bồng bột, không còn cần những điều quá mãnh liệt hay vội vàng. Điều họ cần là sự tinh tế, là cảm giác được quan tâm, là những cái chạm đủ sâu để khiến họ cảm thấy mình vẫn còn sống, vẫn còn cảm xúc. Có một điều rất thật mà ít ai dám nói ra, càng lớn tuổi, phụ nữ lại càng nhạy cảm hơn với sự gần gũi. Không phải vì họ thay đổi về bản chất, mà vì họ đã đi qua quá nhiều năm tháng kìm nén, quá nhiều lần đặt người khác lên trên bản thân mình. Và đến một lúc nào đó, khi họ bắt đầu quay về với chính mình, những cảm xúc ấy bỗng trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Họ không cần số lần, không cần những con số cụ thể, họ cần chất lượng của từng khoảnh khắc. Một sự gần gũi đủ chậm, đủ sâu, đủ tinh tế, có thể khiến họ rung động nhiều hơn cả những năm tháng tuổi trẻ. Nhưng điều đáng tiếc là không phải người đàn ông nào cũng hiểu điều đó. Nhiều người nghĩ rằng phụ nữ lớn tuổi không còn nhu cầu, nên dần trở nên lạnh nhạt, dần bỏ qua những cái nắm tay, những cái ôm, những sự quan tâm nhỏ nhất. Và chính sự lạnh nhạt ấy mới là thứ khiến người phụ nữ tổn thương sâu sắc nhất. Bởi vì điều họ sợ không phải là tuổi già, mà là cảm giác bị lãng quên. Có những người phụ nữ không nói ra, nhưng trong lòng họ vẫn âm thầm khao khát được chạm vào, được gần gũi, được cảm nhận sự hiện diện của người đàn ông bên cạnh. Và khi những cảm xúc ấy bị dồn nén quá lâu, chỉ cần một sự quan tâm đúng lúc, một cách gần gũi đúng nhịp, họ có thể rung động mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Và rồi, có một kiểu gần gũi mà rất nhiều người phụ nữ ở tuổi này cảm thấy thoải mái và dễ chạm tới cảm xúc sâu nhất hơn bất kỳ cách nào khác. Đó không phải là điều gì quá phức tạp, mà là một cách kết nối rất bản năng. Ở đó, họ không cần phải đối diện trực tiếp, không cần phải giữ hình ảnh, không cần phải lo lắng mình có đủ đẹp hay không. Họ được quay lưng lại với mọi áp lực và chỉ còn lại cảm giác được dẫn dắt. Chính trong trạng thái ấy, người phụ nữ dễ buông bỏ nhất. Không còn gồng mình, không còn suy nghĩ, không còn phải cố gắng trở thành ai khác. Họ chỉ đơn giản là chính mình, với tất cả những cảm xúc nguyên bản nhất. Và khi người đàn ông phía sau đủ tinh tế, đủ kiên nhẫn, đủ chắc chắn, thì sự kết nối ấy không chỉ dừng lại ở thể xác. Nó đi sâu hơn, chạm vào cảm xúc, chạm vào ký ức, chạm vào những năm tháng họ đã từng kìm nén. Một nhịp điệu chậm rãi, đều đặn, không vội vàng, lại chính là điều khiến họ cảm thấy an toàn. Và khi đã cảm thấy an toàn, họ mới thực sự mở lòng. Có thể bạn không tin, nhưng rất nhiều phụ nữ ở tuổi 60 lại dễ đạt đến trạng thái cảm xúc mãnh liệt hơn khi họ được ở trong kiểu gần gũi ấy. Không phải vì nó mới lạ, mà vì nó khiến họ không còn phải gồng mình, không còn phải cố gắng đẹp, không còn phải giữ hình ảnh, họ được là chính mình, một người đàn bà đúng nghĩa. Và chính sự được là mình đó lại là điều mà họ thiếu suốt rất nhiều năm trong hôn nhân. Người ta thường nghĩ rằng càng lớn tuổi thì mọi thứ sẽ dần nguội lạnh, nhưng thực tế, chỉ có cảm xúc bị bỏ quên mới nguội lạnh. Còn khi được khơi lại đúng cách, nó có thể bùng lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Phụ nữ không mất đi nhu cầu, họ chỉ im lặng khi không còn ai khiến họ muốn. Và sự im lặng ấy nguy hiểm hơn bất kỳ lời từ chối nào. Bởi vì khi họ đã quen với việc không được lắng nghe, họ sẽ dần thu mình lại, dần chấp nhận một cuộc sống thiếu đi sự gần gũi. Nhưng sâu bên trong, họ vẫn khao khát, vẫn mong chờ một điều gì đó có thể khiến họ rung động trở lại. Và nếu một ngày nào đó, có ai đủ tinh tế để chạm đúng cảm xúc ấy, bạn sẽ thấy một người phụ nữ hoàn toàn khác. Không còn là người mẹ, không còn là người vợ với trách nhiệm, mà là một người đàn bà với đầy đủ cảm xúc, đầy đủ khao khát,
đầy đủ sự sống. Họ có thể dịu dàng hơn, sâu sắc hơn, nhưng cũng mãnh liệt hơn theo một cách rất riêng. Và điều đặc biệt là họ không cần quá nhiều. Chỉ cần đúng cách, chỉ cần đúng người. Chỉ cần một người đàn ông đủ hiểu rằng điều họ cần không phải là sự vội vàng, mà là sự thấu hiểu. Không phải là số lần, mà là chất lượng. Không phải là hình thức, mà là cảm xúc. Khi người đàn ông hiểu được điều đó, mọi thứ còn lại sẽ trở nên tự nhiên. Không cần cố gắng, không cần phô trương, chỉ cần sự kết nối thật sự. Và khi sự kết nối ấy xảy ra, người phụ nữ không chỉ cảm nhận bằng cơ thể, mà bằng cả trái tim. Bởi vì sau tất cả, điều họ cần nhất vẫn là cảm giác được yêu. Không phải thứ tình yêu ồn ào, phô trương, mà là một tình yêu đủ sâu để họ cảm thấy mình vẫn còn giá trị, vẫn còn được trân trọng. Ở tuổi 60, họ không cần chứng minh điều gì nữa. Họ chỉ cần được sống thật với cảm xúc của mình. Và nếu có ai đó hiểu được điều đó, họ sẽ không chỉ giữ được một người phụ nữ, mà còn giữ được cả một trái tim đã đi qua gần hết một đời người. Vì vậy, nếu bạn đang ở bên một người phụ nữ, dù cô ấy ở độ tuổi nào, hãy nhớ rằng cảm xúc của họ không bao giờ biến mất, chỉ là cách họ thể hiện đã khác đi. Và nếu bạn đủ tinh tế để nhận ra điều đó, bạn sẽ hiểu rằng điều quan trọng nhất không phải là làm gì, mà là khiến họ cảm thấy như thế nào. Bởi vì khi một người phụ nữ cảm thấy được yêu, mọi thứ còn lại đều trở nên tự nhiên. Và có lẽ, điều đáng tiếc nhất trong cuộc đời không phải là không có cơ hội, mà là có cơ hội nhưng lại không đủ hiểu để giữ lấy. Nếu bạn đọc đến đây, có lẽ bạn cũng đã hiểu rằng phụ nữ không hề hết khao khát theo thời gian. Họ chỉ trở nên im lặng hơn, kín đáo hơn, nhưng sâu bên trong, họ vẫn là một trái tim biết rung động. Và đôi khi, chỉ cần một sự thay đổi nhỏ, một cách quan tâm đúng lúc, một cách gần gũi đúng nhịp, cũng đủ để khiến họ sống lại tất cả những cảm xúc mà họ tưởng như đã mất. Đừng đợi đến khi họ không còn nói gì nữa, bạn mới bắt đầu quan tâm, vì khi đó, có thể mọi thứ đã quá muộn. Nếu bạn thấy câu chuyện này chạm đến một phần nào đó trong bạn, hãy thử nhìn lại người phụ nữ bên cạnh mình. Có thể cô ấy không nói, nhưng không có nghĩa là cô ấy không cần. Và biết đâu, chỉ một chút thay đổi từ bạn cũng có thể khiến cuộc sống của cả hai trở nên khác đi rất nhiều. Nếu bạn hiểu, hãy giữ lấy. Nếu bạn còn cơ hội, hãy trân trọng. Vì không phải ai cũng có may mắn được hiểu một người phụ nữ trước khi họ chọn cách im lặng mãi mãi.